Xin chào tất cả thành viên ở trong NTL Kids. Thì hôm nay Kids lại giới thiệu với tất cả thành viên trong NTL Kids và mọi người một em slime, đó chính là một slime là có tên là cô bé kẹo mút lạc trong rừng xanh. Lạc trong rừng tím, quên, cô bé kẹo mút lạc trong rừng tím. Thì đây. Đó. Slime này thì mình làm hơi dạng cũng không phải là cứng lắm đâu ạ. Nó rất là sướng luôn ấy. Đây. Mình có bán slime ở trên Facebook nha. Các bạn cứ tìm là link của các shop mà mình bán thì có 2 link. Một link là slime ve này, với cả một link là slime dưa hấu. Đó, có 2 link nhá, mình bán ở trong 2 link đấy. Link chính của mình là slime dưa hấu, còn link slime ve thì thỉnh thoảng mình mới on thôi. Đấy à. Đấy, nó rất là đẹp luôn. Đấy nha. Nó còn thành nếp này. Nó rất là đẹp luôn, siêu đẹp luôn ạ. Rất là đẹp luôn. Màu này là một tím nha. Rồi, video mình đến đây là hết rồi. Bye bye mọi người nha. Mọi người nhớ chỉ cho cô bé lạc trong rừng tím để tìm được đường về nhà nha. Bye bye. Xin chào mọi người. Ai thích video này hãy cho mình một đăng ký. Đừng quên like nha. Bye bye.